Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện món thịt rim trứng cút hấp dẫn nha. Thịt rim có phần sốt sánh kẹo, sắc lại, thấm đều và sâu vào thịt. Nhưng phải bảo đảm vị chuẩn, vừa vặn không bị mặn nè. Thịt vẫn bóng bẩy không bị khô. Thịt và trứng cút đều lên màu đẹp mắt. Tất cả bí quyết rim này mình sẽ chia sẻ qua video nha. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Muốn cho thịt rim trứng cút được ngon đó, các bạn chọn thịt có mỡ một chút như là thịt ba rọi nè, thịt nạc vai, thịt nách. Hôm nay thì mình dùng thịt ba rọi để kho nha các bạn. Miếng thịt này đã khoảng 400 g. Mình đã rửa sạch với muối và giấm và để cho ráo nước rồi. Bây giờ mình sẽ cắt ra thành từng miếng vuông nhỏ, độ dày khoảng 1 cm như thế này ha. Kho sẽ nhanh mềm hơn đó các bạn. Cắt xong thì mình cho qua thố để ướp luôn. Mình sẽ ướp vào đây 1 muỗng canh rưỡi đường, trộn đều đường lên cho thịt ngấm, rồi mình đem để nơi thoáng gió hoặc là các bạn phơi ngoài nắng khoảng 15 đến 20 phút cho cái phần mỡ được trong. Khi kho thì phần mỡ sẽ giòn hơn nha. Tuy nhiên thì các bạn có thể bỏ qua bước này cũng được ha. Cho vào cối hành tím nè, tỏi, vài khúc đầu hành lá nữa, rồi mình giã nhuyễn ra cho thơm. Các bạn băm cũng được nha. Sau khi đã ướp đường được 20 phút thì mình tiếp tục ướp thêm vào đây hành tỏi đã giã nhuyễn nè, khoảng 2/3 muỗng canh, 1 muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng canh nước mắm, trộn đều cho thịt thấm gia vị. Trong khi chờ thì mình sẽ đi luộc trứng. Cho nước vào nè, cho vào 1 muỗng cà phê muối. Cho muối vào luộc trứng sẽ giúp trứng không bị sát vỏ đó các bạn. Rồi mình cho trứng vào luộc. Nước sôi khoảng 3 phút thì mình vớt ra và cho vào nước lạnh để làm nguội trứng. Cách lột trứng nhanh thì các bạn dùng cái dụng cụ gì cũng được, nhưng mà phải có nắp đậy. Cho trứng vào rồi mình lắc vài lần cho trứng nó dập sơ cái phần vỏ bên ngoài. Mình lột rất là dễ luôn đó các bạn. Các bạn có thể thêm bước chiên nữa cho trứng vàng rồi mình mới kho nha. Tùy ý thích các bạn nhé. Thịt cũng đã thấm rồi thì mình kho luôn nè. Bật bếp cho chảo nóng. Mình cho thịt vào đảo đều. Vì dùng thịt ba rọi đã có mỡ nên mình không dùng dầu nha. Các bạn có thể cho thêm một ít nước nếu thấy thịt hơi khô ha. Mình xào lên cho thịt săn lại và ra một chút mỡ. Tiếp theo thì mình cho vào 1 muỗng canh nước màu, trộn đều lên. Cách thắng nước màu thì mình có để link ở dưới phần mô tả của video, bạn vào xem nha. Các bạn có thể thắng nước màu trực tiếp trong chảo luôn rồi mình kho cũng được ha. Thịt nó săn lại như vậy là được. Mình cho vào 300ml nước. Nếu có nước dừa tươi các bạn dùng sẽ ngon hơn nha. Lưu ý là nếu dùng nước dừa thì các bạn nhớ giảm bớt lượng đường ướp thịt lại nha. Sau đó thì mình đậy nắp lại và mình kho với lửa vừa khoảng 15 phút cho thịt chín, rồi mình mở nắp. Cho trứng cút vào. Và mình cho thêm 1 muỗng canh tương ớt để món kho có màu đẹp hơn. Đồng thời món ăn có độ sánh cũng như là vị cay nhẹ hấp dẫn hơn đó các bạn. Tiếp tục thì mình đậy nắp lại, hạ lửa nhỏ. Mình rim cho thịt mềm ha, cũng như là trứng cút nó thấm sốt kho đó các bạn. Sau 10 phút nữa thì các bạn mở nắp, đảo thịt cho thấm đều gia vị. Bây giờ thì các bạn thấy thịt lên màu nâu đỏ rồi đó. Mình thử lại và mình điều chỉnh gia vị cho phù hợp với khẩu vị gia đình các bạn nhé. Thật ra món thịt kho trứng cút hay là thịt rim trứng cút gia vị đều giống nhau. Nhưng kho khác với rim là rim thường nước kho rặt lại. Vị của món rim thường có vị mặn vừa nè, hơi ngọt nhẹ và cay nhẹ mới ngon nha các bạn. Mình rim với lửa nhỏ khoảng 8 đến 10 phút nữa.
Khi nào các bạn thấy nước kho nó rặt lại là được ha. Mình tắt bếp và mình rắc thêm một chút tiêu cho dậy mùi thơm. Như vậy mình đã hoàn thành xong món thịt rim trứng cút. Nhìn hấp dẫn chứ nè. Mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Thịt mềm, phần mỡ trong, hơi giòn nhẹ, vị mặn ngọt và cay nhẹ rất là vừa ăn. Trứng cút béo bùi làm tăng thêm ngon miệng cũng như là màu sắc cho món ăn. Bảo đảm kho theo cách này rất là ngon và bắt cơm lắm luôn. Chúc các bạn làm món rim thật ngon và có những bữa cơm gia đình thật ngon miệng nha. Mời các bạn cùng mình làm món sườn kho tàu rất ngon và đẹp mắt nhờ một chút bí quyết nhỏ khi dùng gia vị. Hương vị quen thuộc nhưng lại có thể ăn nhiều mà không bị ngấy. Nào chúng ta cùng làm ngay nha. Mời các bạn xem qua những nguyên liệu để tiện chuẩn bị. Các bạn cũng có thể tham khảo qua những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng trong phần mô tả của video. Mình có 1 ký sườn non. Để có món sườn non mềm ngon thì các bạn nên chọn sườn non có cọng xương nhỏ, phần thịt dày, sườn sụn thì càng ngon nha. Mình cắt đoạn dài khoảng 6 cm. Kho xong nhìn thành phẩm sẽ hấp dẫn hơn. Các bạn rửa sườn với muối và giấm pha loãng rồi rửa lại thật là sạch ha. Kế đến thì mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối. Cho sườn vào, chế nước sôi vào và đảo đều và rửa sườn trong 2 phút. Sau đó vớt ra để ráo nước. Bước chần sườn qua nước sôi để sườn được sạch hơn và bán đi mùi tanh. Lưu ý là nếu sườn giữ đông thì các bạn sau khi đã rã đông rửa sạch thì các bạn nên trụng sườn 2 phút trên bếp để sườn ra sạch máu ứ ở trong tủy đó. Nước kho sẽ trong và thơm hơn nha. Sườn sau khi đã ráo nước rồi thì mình cho qua thố để ướp. Ướp vào đây 1 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng cà phê vung đường, 2 muỗng canh nước hành tỏi, 'Cuối cùng là 1 muỗng canh tương ớt Jinsu. Dùng tay trộn đều lên để sườn nhanh ngấm gia vị. Ướp ít nhất là khoảng từ 15 đến 20 phút nha các bạn. Bước kế tiếp là kho sườn. Cho chảo lên bếp, cho vào 1 muỗng canh dầu. Tiếp tục cho sườn vào xào. Tăng lửa trên mức trung bình. Mình xào cho sườn săn lại ha. Bước này giúp gia vị ngấm đều hơn, thịt sườn trở nên đậm đà và rất ngon. Các bạn xào khoảng 5 phút ha. Tiếp theo thì mình cho hết sườn vào nồi để kho. Cho vào đây 500ml nước dừa và 500ml nước lọc. Các bạn có thể dùng hoàn toàn bằng nước dừa tươi, tuy nhiên là nhớ điều chỉnh lượng đường cho phù hợp với khẩu vị gia đình các bạn nhé. Cho vào nồi 2 củ hành tím và 3 tép tỏi to cho nước kho được thơm hơn đó. Mở lửa lớn cho nước sôi mạnh, hớt sạch bọt nha. Nêm vào đây nửa muỗng cà phê muối và 3 muỗng canh nước mắm, 10g đường phèn. Sau đó thì các bạn hạ lửa nhỏ vừa và mình đậy nắp lại. Ninh sườn trong khoảng 20 phút cho sườn nhanh mềm. Tiếp đến các bạn mở nắp ra, trở sườn và tiếp tục kho với lửa dưới trung bình. Kho lửa nhỏ sườn sẽ thấm từ từ rất là ngon. Sau 1 giờ 15 phút sườn đã mềm và lên màu rất đẹp. Nhớ vớt hết xác hành tỏi bỏ ra nha. Mình thử lại, rất là vừa ăn các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình. Thường món kho tàu phải còn lại 2/3 hoặc là 1/2 lượng nước ban đầu là được ha. Mình đã hoàn thành xong món sườn kho tàu. Nhìn hấp dẫn chưa nè các bạn. Sườn mềm, thấm vị đậm đà, mùi thơm cũng như màu sắc rất bắt mắt. Món này ăn với cơm là hết sảy luôn đó. Nước kho dùng để làm nước chấm với các loại rau luộc, rau sống, dưa cà đều ngon. Vị cay nhẹ và hương thơm của tương ớt rất là dễ ăn, không bị cay nồng nên người ít ăn cay cũng có thể ăn được. Hôm nay nhà mình làm món sườn kho thơm hay còn gọi là sườn kho khóm. Với một chút bí quyết trong cách chế biến của mình sẽ giúp món ăn ngon hơn, sườn nhanh mềm và thấm vị khóm đậm đà hơn.
mềm luôn cả phần sụn bên trong, nhưng vẫn giữ lại độ giòn của những miếng khóm tươi, nước sốt vừa, hơi sánh. Món này rất hao cơm luôn đó các bạn. Phần nguyên liệu các bạn nhớ tham khảo trên bảng nguyên liệu nhé. Trước tiên mình sẽ sơ chế sườn. Chặt sườn thành từng khúc vuông vừa ăn. Cho nước vào ngâm ngập sườn cùng một muỗng canh muối. Các bạn ngâm khoảng từ 10 đến 15 phút, sau đó rửa lại bằng nước sạch. Mình không có quay công đoạn này nha. Tiếp đến chúng ta sẽ chần sườn qua nước sôi khoảng 1 phút. Sơ chế kỹ trước khi chế biến thì món ăn ngon hơn rất là nhiều. Rửa lại bằng nước lạnh cho sạch và vớt sườn ra để cho ráo nước. Bây giờ mình sẽ sơ chế các nguyên liệu còn lại nha. Trái tôm này mình sẽ cắt đôi nè. Một nửa sẽ gọt vỏ cắt miếng để kho chung với sườn. Lưu ý là chọn thơm không quá chua để món ăn được ngon hơn nha. Các bạn lạng mắt thơm theo chiều dọc trái thơm để khi cắt nhìn sẽ đẹp mắt hơn nhé. Sau đó cắt miếng vừa ăn như thế này. Phần nửa trái này mình sẽ lấy phần thơm bên trong ra, chừa vỏ thơm để trang trí món ăn. Phần thơm vụn này mình sẽ lấy ra một ít để băm nhuyễn và vắt lấy nước. Bạn có thể cho vào túi vải hoặc rây để vắt lấy nước cốt thơm và bỏ đi phần xác nhé. Bây giờ đến công đoạn ướp sườn. Cho 600g sườn vào thao nè. Cho hết các loại gia vị theo thứ tự là mặn, ngọt, béo, thơm nha. Như thế mình sẽ nhớ và không bỏ sót các loại gia vị. Đầu tiên là nửa muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng cà phê dầu mè. Các bạn có thể thay thế bằng dầu tỏi phi nếu mà không có dầu mè. 2 muỗng cà phê hạt nêm, 1,5 muỗng dầu hào, 2 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê bột ngọt. Nếu mà các bạn nào không thích ăn thì mình không cho vào nha. Nửa muỗng cà phê tiêu và 1 muỗng canh nước màu đường. Nước màu này thì tùy theo độ đậm nhạt của nước màu mà các bạn ướp nhé. Bạn nào sử dụng nước màu mua ở chợ thì mình cho ít thôi nha, vì nó thường có màu đậm hơn nước màu mình tự làm ở nhà nhé. Hành tỏi băm này các bạn lấy khoảng 1 muỗng canh nha. Trộn đều và chờ trong 5 phút cho thấm gia vị. Cuối cùng mình sẽ cho 3 muỗng canh nước cốt thơm vào ướp chung. Nước cốt thơm các bạn ướp vào cuối cùng nha. Trộn đều lên một lần nữa và để thêm 10 phút. Bí quyết nhỏ này giúp sườn nhanh mềm và có vị đặc trưng của thơm. Nếu các bạn không ướp sườn với nước cốt thơm, khi ninh chung sườn với thơm lâu, những miếng thơm sẽ mặn vì hút nước kho và mềm nhũn vì nhiệt độ, và khi đó nó không còn giòn nữa nha các bạn. Trong khi chờ đợi sườn thấm, mình sẽ xào sơ phần thơm này. Cho 1 muỗng canh dầu ăn vào chảo nè. Cho một ít hành tỏi băm, phi lên cho thơm. Các bạn cho thơm vào xào chung với lửa vừa thôi nha. Nêm vào đây 2 muỗng cà phê đường giúp thơm thấm và làm dịu đi vị chua của thơm. Các bạn xóc đều và xào sơ trong 2 phút thôi. Khi mà thấy miếng thơm hơi trong lại là được nha.
Công đoạn cuối là kho sườn. Cho một muỗng canh dầu ăn vào chảo. Giảm lửa vừa và cho một muỗng canh hành tỏi băm, phi thơm. Cho hết sườn vào xào cho săn lại. Xào trong 2 phút nha. Khi thấy sườn săn lại, cho nước ướp vào luôn. Rim sườn trong 3 phút nữa cho sườn thấm nước ướp. Cho thêm 3 muỗng canh nước vào cho xăm sắp mặt sườn. Đậy nắp và tiếp tục ninh cho sườn mềm. Sau 5 phút, các bạn mở nắp trộn đều sườn. Hạ lửa nhỏ và rim thêm khoảng 5 phút nữa. Lúc này các bạn nêm lại cho vừa khẩu vị gia đình mình nha. Mình thấy như vậy là vừa khẩu vị của gia đình mình rồi. Khi thấy nước kho cạn bớt, các bạn cho thơm vào, đảo đều và rim khoảng 3 phút nữa. Thơm quá các bạn ơi! Các bạn tắt bếp và cho hành lá nè, rắc tiêu lên mặt. Cho thêm vài lát ớt nữa nha. Mình đã hoàn thành xong món sườn kho khóm. Thời gian kho khoảng 20 phút cho 600 g sườn, không tính công đoạn sơ chế nha các bạn. Bây giờ mình trình bày món ăn và dùng cơm thôi. Mùi thơm bốc lên trong làn khói nhẹ khi còn nóng. Mùi sườn kho hòa quyện cùng mùi chua nhẹ của khóm làm mình rất thèm cơm luôn đó các bạn ơi. Các bạn xem nè, sườn có màu nâu đỏ, tươi màu, không đen quá nhưng cũng không nhợt quá nha. Đối với mình, màu sắc món ăn rất quan trọng vì nó ảnh hưởng gián tiếp đến vị giác của thực khách. Màu vàng và đỏ giúp kích thích vị giác mạnh. Khi thưởng thức món ăn, chúng ta cảm thấy ngon miệng hơn rất nhiều. Hôm nay chúng ta cùng nhau làm món thịt kho măng nha các bạn. Món ngon dễ làm cho bữa ăn thường ngày. Ba rọi kho thì lúc nào cũng hấp dẫn. Thêm nguyên liệu măng tươi vào lại hợp vô cùng, vừa ngon mắt, vừa ngon miệng. Thịt kho béo thơm được kết hợp với độ tươi giòn của măng rất đưa cơm. Nào chúng ta cùng bắt đầu nha. Trước hết các bạn tham khảo qua vài nguyên liệu đơn giản và liều lượng sau đây nha. Mình cho nước sôi vào nồi. Cho vào 1 muỗng cà phê muối và cho măng vào trụng để mình loại bỏ chất chua trong măng á các bạn. Măng này mình mua măng đã luộc sẵn rồi nha. Và mình đã ngâm măng với muối pha loãng và rửa sạch rồi. Các bạn trụng trong 1 phút là được ha. Xong rồi mình vớt măng ra. Rồi mình cho thịt vào trụng luôn. Thịt này mình cũng đã rửa sạch rồi nha các bạn. Mình trụng cũng 1 phút là được rồi nha. Mình vớt ra luôn ha. Tiếp theo mình xắt măng ra. Mình xắt khoanh đều nhau, độ dày khoảng 1 cm là được. Ăn sẽ giòn lắm đó các bạn. Đến đọt măng thì mình cắt dọc nó ra như vậy nè. Làm tương tự cho đến hết nha. Nếu mà bạn thích ăn măng nhiều hơn thì có thể thêm nha. Mình tiếp tục cắt thịt luôn nè. Mình xẻ dọc miếng thịt ra, bề ngang khoảng chừng 2,5 phân. Rồi mình cắt ngang lại thành từng miếng nhỏ, độ dày khoảng 1 cm. Thịt kho măng thì mình cắt nhỏ cho thịt nó nhanh mềm và thấm vị ha. Đồng thời độ dày nó tương đương với độ dày của măng thì nhìn sẽ đẹp mắt hơn nha. Cắt xong rồi thì mình cho qua tô để ướp luôn nè. Mình cho vào đây 1 muỗng cà phê hành tím băm, 1 muỗng cà phê đậu hành băm, nửa muỗng cà phê tỏi băm, 1,5 muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt. Bạn nào không quen dùng bột ngọt thì mình không cho vào nha. 2 muỗng cà phê nước mắm
và một chút tiêu, khoảng 1/3 muỗng cà phê đó các bạn. Cuối cùng là 1 muỗng canh nước màu thắng từ đường, còn gọi là nước hàn đó. Rồi mình trộn đều lên cho thịt thấm gia vị nha. Mình đã từng chia sẻ cách làm nước màu này, cho màu đẹp và rất thơm, không bị đắng nên dễ dùng lắm, bảo quản được rất lâu nữa. Các bạn nên làm để sử dụng nấu ăn rất tiện. Mình có để link bên dưới phần mô tả của video này, các bạn có thể vào tham khảo nha. Mình để 20 phút cho thịt thấm nè. Trong khi chờ đợi thì mình sẽ xào măng là vừa ha. Cho vào chảo 1 muỗng canh rưỡi dầu ăn. Cho hành tím nè. Rồi đến tỏi. Mỗi thứ 1 muỗng cà phê nha các bạn. Phi lên cho hành nó thơm và nó hơi vàng thì mình nhanh tay cho hết măng vào xào lên. Lúc này thì mình nêm vào 1 muỗng cà phê hạt nêm nè, 1 muỗng cà phê đường, một chút tiêu. Trộn đều lên cho măng ngấm gia vị nha. Lúc này thì mình để ở mức lửa vừa nha các bạn. Công đoạn này thì giúp măng thơm hơn, thấm trước một ít gia vị nên lát nữa mình kho sẽ ngon hơn đó các bạn. Mình xào khoảng 2 phút là được nha. Mình tắt bếp và đổ măng ra đĩa. Các bạn lấy giấy bếp lau khô chảo và mình dùng lại cái chảo này luôn, kho cho nó tiện ha. Mình mở lửa vừa nè, cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Cho 1 muỗng cà phê hành tím, 1 muỗng cà phê tỏi vào. Phi hành và tỏi lên cho thơm. Tiếp tục thì mình cho thịt đã ướp lúc nãy vào. Xào lên cho thịt nó săn lại. Nước ướp còn lại đó mình cho vào luôn ha. Mình xào tiếp khoảng 4 đến 5 phút nữa cho thịt nó thấm đều gia vị nha. Bây giờ thì mình cho vào 300ml nước dừa. Các bạn có thay thế bằng nước hầm xương nè. Hoặc nếu không có nữa thì mình dùng nước bình thường cũng được ha. Lúc này thì mình sẽ nêm vào đây 2 muỗng canh nước mắm. Trộn đều và đậy nắp cho thịt nhanh mềm. Rồi mình giảm xuống mức lửa dưới trung bình một chút nha các bạn. Cứ sau mỗi 3 phút thì mình mở nắp và đảo đều thịt một lần nhé. Rồi mình tiếp tục đậy nắp lại. Sau khoảng 7 phút thì mình mở nắp ra luôn ha. Thơm quá. Lúc này thì thịt cũng đã mềm rồi đó. Rồi mình nêm thêm 1 muỗng cà phê đường và một chút bột ngọt cho đều vị. Bước này thì các bạn có thể nêm nếm theo khẩu vị riêng của gia đình mình ha. Muốn cho món kho có độ sánh và vị cay nhẹ thì mình cho thêm 1 muỗng canh tương ớt vào. Và cho hết măng vào. Trộn đều lên. Mình cho vài trái ớt vào luôn cho thêm màu sắc nè. Đậy nắp lại và tiếp tục rim với lửa nhỏ. Sau 6 phút thì mình mở nắp ra. Lúc này măng đã thấm nước kho. Và mình rim thêm 2 phút nữa cho nước sốt nó sánh lại một chút nữa là được rồi ha. Rắc một ít hành lá cho thêm màu sắc nè. Và thêm một ít tiêu nữa cho dậy mùi thơm. Tổng cộng thời gian kho khoảng 20 phút đó các bạn. Vậy là mình đã hoàn thành xong món thịt kho măng. Món này tuy dân dã nhưng không kém phần hấp dẫn và hao cơm lắm đó nghe. Mình dùng cơm nha, mời các bạn. Nước kho hơi sánh. Măng giòn thấm nước kho vừa ăn. Vị béo béo từ mỡ heo ngấm vào, rất ngon. Mình thích ăn măng hơn đó các bạn. Có thể ăn nhiều mà không bị ngán luôn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau làm một món ăn dân dã nhưng thơm nức, vị ngon tuyệt và rất đưa cơm. Cách làm nhanh và đơn giản. Từng miếng thịt ba rọi cắt nhỏ vừa ăn, áo đều sốt mắm ruốc, thơm lừng.
Vị mặn ngọt vừa vặn, cay nhẹ, kích thích vị giác mạnh. Món này mà ăn ngày 3 bữa liên tục vẫn thèm. Nhờ bảo quản được lâu hơn nên cũng rất tiện khi sử dụng những lúc ít đi chợ và thiếu nguyên liệu. Bạn cũng có thể tham khảo phần nguyên liệu này cùng những dụng cụ nhà bếp quen thuộc mà mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video này nha. Phần thịt để xào mắm ruốc thì các bạn sử dụng thịt ba rọi hay còn gọi là thịt ba chỉ đó. Có phần mỡ nhiều một chút giúp thịt mềm và béo hơn khi ăn. Bạn nào không thích mỡ nhiều thì mình có thể sử dụng thịt nạc vai cũng rất là ngon nha. Thịt này mình đã rửa sạch, giờ thì mình sẽ đi trụng ha. Cho nước sôi vào trụng cho nhanh nè. Cho vào 1 muỗng cà phê muối. Cho thịt vào trụng khoảng 3 phút. Nhớ rửa thịt trong lúc trụng nha các bạn. Bước trụng này sẽ giúp thịt được sạch thêm, đồng thời thịt định hình để lát nữa mình dễ cắt hơn đó các bạn. Bây giờ mình vớt thịt ra, chờ nguội một chút rồi mình cắt luôn nè. Các bạn cắt thịt thành hình dài có tiết diện vuông nhỏ khoảng 1 cm như thế này là được. Đối với món này thì mình cắt nhỏ thịt sẽ dễ thấm sốt mắm ruốc hơn vì thời gian xào thịt rất là nhanh đó các bạn. Tiếp theo thì mình cho thịt vào chảo xào luôn, không cần cho dầu nha. Mình cho vào khoảng nửa chén nước, xào đều với lửa vừa. Mình cho nước vào cho thịt chín trước khi ra mỡ. Như vậy giúp thịt mềm hơn và không bị khô. Khi thấy phần nước trong chảo nó cạn lại đó thì mình cho phần đuôi sả lúc nãy chừa lại đó, hành tím và tỏi đập dập cho vào luôn nè. Bây giờ các bạn xào tất cả gia vị thơm này lên chung với thịt. Bước này sẽ giúp thịt ngấm sâu mùi thơm, rất thơm luôn đó nha. Mình xào cho đến khi thịt từ từ ra mỡ và vàng xém cạnh như thế này là được rồi. Lượng mỡ chảy ra cũng khá nhiều, mình đổ ra rây cho ráo nha. Rồi mình dùng lại cái chảo này luôn, cho vào 2 muỗng canh dầu ăn, hoặc nếu thích thì bạn có thể sử dụng lại mỡ nước lúc nãy cho thơm hơn nha. Cái này thì tùy thích nha các bạn. Bây giờ dầu đã nóng thì mình cho hết sả vào trước nè, lượng khoảng nửa chén sả băm đó. Sả rất lâu vàng nên mình sẽ cho vào xào cho nó săn lại khoảng 1 phút. Rồi mình mới tiếp tục cho tỏi vào nha. Các bạn cho khoảng 1 muỗng canh tỏi băm, xào đều lên. Khi thấy chuyển màu hơi vàng thì mình sẽ tạm tắt bếp để nêm gia vị làm sốt. Cho vào chảo 2 muỗng canh mắm ruốc, 80g đó các bạn. Tiếp theo là 2 muỗng canh tương ớt nè, 50g đường, khoảng 3 muỗng canh đó các bạn. 1 muỗng cà phê bột ngọt, bạn nào không dùng được bột ngọt thì mình không cho vào nha. Và thêm vào nửa chén nước lọc. Khuấy đều và mình mở lửa trở lại cho hỗn hợp sôi đều và nó tan gia vị. Mình dùng mắm ruốc Huế. Nếu mà không có mắm ruốc giống mình thì các bạn dùng loại nào cũng được. Nhưng mắm ruốc phải ngon thì nó mới dịu, không bị quá mặn nha. Lúc này các bạn có thể nếm thử và điều chỉnh chút xíu cho phù hợp với khẩu vị gia đình các bạn nhé. Lưu ý là tùy theo độ mặn, loại mắm ruốc của các bạn dùng mà các bạn nêm nếm cho phù hợp ha. Tiếp tục thì mình hạ lửa nhỏ và cho thịt vào luôn nè. Nhớ cho ớt đập dập và tỏi cắt lát vào luôn nha. Trộn đều ha các bạn. Mình rim thịt với hỗn hợp sốt mắm ruốc với lửa nhỏ cho thịt thấm đều sốt. Thơm lắm luôn các bạn ơi. Các bạn nhìn thấy hỗn hợp nó sệt như thế này là được rồi. Khi nguội thì nó sẽ sánh lại một chút nữa là vừa nha các bạn. Mình tắt bếp. Như vậy là mình đã hoàn thành xong món ba rọi xào mắm ruốc. Rất dễ và nhanh phải không nè? Thịt ba rọi với phần mỡ hơi giòn, thấm và thơm lừng mùi mắm ruốc đặc trưng, hòa quyện với mùi thơm của sả, của tỏi, cay nhẹ của ớt nữa, rất là bắt cơm đó nha. Vị mặn đậm đà vừa phải lắm các bạn. Có thể ăn kèm với dưa leo hoặc một ít rau thơm nữa càng ngon. Món này chỉ cần ăn với cơm trắng thôi cũng ngon tuyệt luôn. Mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Mình thấy ưu điểm của cách làm sốt mắm ruốc trước khi cho thịt vào sẽ dễ điều chỉnh được lượng gia vị khi nêm nếm, giúp cho các bạn nào không quen nấu ăn vẫn có thể dễ dàng làm món mắm ruốc xào thật ngon cho gia đình. Đồng thời rất dễ dàng khi chúng ta xào với số lượng nhiều mà vẫn ngon và chuẩn vị các bạn nhé. Món này bảo quản ăn dần được rất lâu, bảo quản ở nhiệt độ phòng khoảng được 3 đến 4 ngày, bảo quản trong tủ lạnh được 2 tuần là an toàn đó các bạn. Rất tiện phải không nè? Chúc các bạn làm món ba rọi xào mắm ruốc thật ngon cho bữa ăn gia đình.
Hôm nay mời các bạn cùng làm món thịt kho tiêu với mình nha. Món này vừa ngon, vừa bắt mắt và rất hao cơm đó nha. Cách thực hiện đơn giản, nhanh gọn, phù hợp cho mọi bữa cơm gia đình. Thịt kho với miếng nhỏ vừa ăn, vị đậm đà thơm nức mùi tiêu, vị cay nhẹ ấm bụng, ăn với cơm nóng thì ngon khỏi chê luôn nghe. Chỉ cần vào bếp chút xíu thôi, bạn sẽ có ngay nồi thịt kho tiêu chuẩn vị đẹp mắt cho cả nhà. Nào chúng ta cùng thực hiện các bạn nhé. Mời các bạn xem qua vài nguyên liệu đơn giản để thực hiện món này như sau. Trước khi kho mình sẽ sơ chế phần thịt này. Cho vào nồi nước 1 muỗng cà phê muối, 1 tép xả và vài lát gừng. Khi nước sôi mình cho thịt vào trụng trong 2 phút. Mình sơ chế kỹ thì giúp thịt không còn mùi tanh và món ăn sẽ ngon hơn rất nhiều, nhất là thịt giữ đông lâu. Khâu này rất cần đó các bạn. Xong rồi vớt ra, rửa lại cho sạch. Bây giờ mình cắt thịt ra luôn nè. Xẻ dọc ra cho dễ cắt ha. Với món thịt kho tiêu thì mình cắt nhỏ như vậy nè, bề ngang khoảng 1 cm nha các bạn. Thường nhà mình hay sử dụng thịt ba rọi để kho. Món này bạn nào thích ăn béo thì chọn thịt ba rọi hoặc thịt nạc vai. Nạc và mỡ xen lẫn rất ngon. Không thích ăn béo thì mình dùng thịt thăn cho mềm hen. Cắt xong rồi mình cho qua tô để ướp luôn nha. Với lượng 500 g thịt mình sẽ ướp vào đây 2/3 muỗng canh đường, khoảng 10 g đường á các bạn. Mình sử dụng đường nâu nha. Các bạn sử dụng đường gì cũng được nha. Tiếp theo là nửa muỗng cà phê bột ngọt. Bạn nào không thích thì mình không cho vào ha. Sau đó là 1 muỗng canh nước màu đường. Cách thắng nước màu thì mình đã có clip chia sẻ. Bạn nào cần tham khảo vào link dưới phần mô tả của video để xem nha. Lưu ý là bạn nào sử dụng nước màu mua sẵn ở chợ thì nhớ giảm lại vì nó có màu sậm hơn là nước màu mình làm ở nhà. Trộn đều lên cho thịt thấm đều nước màu ha các bạn. Tiếp theo các bạn cho nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng canh rưỡi nước mắm và sau cùng là 1 muỗng canh hành tỏi và đầu hành băm. Trộn lên một lần nữa và mình sẽ ướp từ 20 đến 30 phút cho thịt thấm gia vị. Mình thấy làm với cách này rất dễ cho các bạn, dù mới chỉ kho lần đầu cũng sẽ kho được ngon và có màu đẹp ha. Còn một cách nữa là các bạn dùng đường và dầu để thắng màu rồi kho trực tiếp luôn. Cách này rất khó đối với các bạn chưa quen canh màu bằng mắt. Nếu mà màu nó bị đậm quá thì thịt nó sẽ bị nhẫn và có mùi gắt. Còn nếu nhạt quá, màu thịt nó sẽ nhợt nhạt không hấp dẫn. Mình đã ướp thịt được 20 phút rồi. Bây giờ mình sẽ cho lên bếp để kho ha. Cho 2 muỗng canh dầu ăn vào nồi. Đợi cho dầu nóng, mình sẽ cho lượng hành tỏi còn lại. Rồi nó thơm rồi đó, bây giờ mình sẽ cho thịt vào xào. Mình xào khoảng 2 phút với mức lửa vừa nha. Khi thấy thịt nó săn lại như vậy nè, là mình cho nửa chén nước dừa hoặc nước lạnh cũng được. Cho xăm sắp mặt thịt là được nha các bạn. Khi thịt sôi thì mình hạ lửa nhỏ xuống và đậy nắp lại cho thịt nó nhanh mềm. Sau 8 đến 10 phút thì mình mở nắp ra. Rồi cho ớt, vài khúc hành và 1 nhánh tiêu xanh vào. Và mình tiếp tục kho với lửa thật nhỏ. Lúc này mình không cần đậy nắp nữa nha. Để nồi nó sôi riu riu thêm 15 phút nữa cho nước cạn bớt. Lượng nước còn lại khoảng 1/3 là được nha các bạn. Thịt bây giờ lên màu nâu như vậy là đẹp rồi đó. Mình tắt bếp luôn. Thời gian kho với 500 g thịt là 25 phút đó các bạn. Tổng lượng gia vị theo công thức của mình là vừa ăn lắm. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh chút xíu cho hợp với khẩu vị nhé. Món này dùng với cơm nóng là ngon khỏi nói luôn. Thịt thấm gia vị rất vừa ăn, béo thơm và cay nhẹ. Dùng kèm với ít dưa leo, cà chua hoặc các loại rau đều rất hợp. Chúc các bạn có nồi kho tiêu thật ngon cho gia đình. Chúng ta đã từng kho thịt theo nhiều cách khác nhau. Mỗi cách có cái ngon rất riêng. Lần này mời các bạn cùng mình thử nghiệm và cảm nhận một công thức kho thịt mới nữa nha. Thay vì dùng nước dừa, chúng ta sẽ dùng bia và cảm nhận mùi vị thơm ngon đặc biệt của thành phẩm. Thịt mềm thấm sâu vị không cần ướp. Nào cùng mình làm ngay thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video.
Để làm món này, các bạn chọn mua thịt ba rọi rút xương là ngon nhất. Vừa có nạc vừa có mỡ, kho mềm rịu rất ngon. Mình rửa thịt với muối và giấm pha loãng, rồi rửa lại nhiều lần nước cho sạch ha. Tiếp theo mình sẽ trụng thịt để thịt được thơm ngon hơn khi chế biến nha. Cho nước sôi vào chảo, cho vào 1 muỗng cà phê muối, 1 củ hành tím cắt lát, 3 lát gừng. Và mình cho thịt vào trụng trong 3 phút. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like. Nếu video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim bên dưới video. Sau đó vớt ra để ráo nước. Bây giờ mình cắt thịt ra ha. Cắt miếng vuông, cạnh khoảng 2,5 cm. Các bạn có thể cắt nhỏ hơn hoặc là lớn hơn tùy thích nha. Trước khi kho, mình chiên áp chảo để thịt được thơm hơn. Cho chảo lên bếp, chờ chảo nóng thì mình cho thịt vào chiên áp chảo nha. Mình đảo đều cho thịt săn lại. Khi đó thịt sẽ tự ra mỡ. Mình trở mặt thịt. Khi thấy thịt vàng xém cạnh như thế này là được. Mình tắt bếp, bạn không thích mỡ thì có thể múc mỡ ra ha. Cho vào 1 chai bia khoảng 350ml. Và 400ml nước lọc. Cho gia vị gồm có 4 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh nước màu đường, nửa muỗng canh bột nêm, 35g đường phèn. Cho hành, tỏi, gừng và cả ớt vào luôn nha. Mở lửa lớn cho nước sôi. Nhớ hớt bọt nha các bạn. Sau đó hạ lửa nhỏ dưới trung bình và đậy nắp lại ninh cho thịt mềm. Lưu ý cứ mỗi 10 phút các bạn mở nắp trộn thịt một lần để thịt được mềm đều ha. Thịt đã mềm và lên màu rất đẹp. Với lượng gia vị cho vào là vừa đủ. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh lại chút xíu theo khẩu vị gia đình ha. Ưu điểm là thịt kho theo cách này là bia sẽ làm thịt nhanh mềm và thơm lắm. Không cần ướp nhưng thịt vẫn thấm đậm đà đó các bạn. Mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Thịt rất mềm, màu nâu đẹp, vị vừa vặn ngon lắm các bạn. Thịt kho ăn lúc nào cũng bắt cơm và hấp dẫn. Các bạn thử kho theo cách này xem nha. Chúc thành công và có những bữa cơm gia đình thật đầm ấm ngon miệng nha. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau vào bếp thực hiện món sườn kho tiêu tuyệt đẹp này nha. Đặc biệt lần này chúng ta sẽ không cần dùng đến nước màu để kho mà thịt sườn vẫn lên màu nâu đỏ đẹp mắt đặc trưng của món kho. Sườn mềm, ngon, thơm phức. Một nguyên liệu đặc biệt mà ai cũng có thể dễ dàng mua được, sẽ vừa tạo độ kích thích vị giác, vừa tạo màu và còn giúp cho sốt kho có được độ sánh hoàn hảo, dễ dàng áo đều, giúp miếng sườn bóng bẩy hơn. Sốt kho chấm rau hay dưa leo cũng ngon hết sảy luôn. Bây giờ mình sẽ đem đi trụng sơ để bán đi mùi của thịt ha. Mình cho nước sôi vào trụng cho nhanh nha. Cho vào đây 1 muỗng cà phê muối, đập dập 1 nhánh gừng và 1 củ hành tím nữa. Cho vào nước trụng luôn để thịt được thơm hơn nha. Kế đến thì mình cho sườn vào luôn và mình trụng trong khoảng 1 đến 2 phút kể từ khi nước sôi. Dạo vài lần để sườn ra hết chất bẩn trong xương. Xong rồi mình vớt ra, đem đi rửa sạch và mình để ráo nước hết các bạn. Bây giờ mình ướp sườn luôn nè.
cho hết sườn vào thố. Với 1 kg sườn này thì mình sẽ ướp vào đây 1 muỗng canh hành tím băm khoảng 15g đó các bạn. 1 muỗng canh hạt nêm, nửa muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng cà phê bột ngọt. Bạn nào không thích dùng bột ngọt thì mình bỏ qua nha. 4 muỗng canh nước mắm, cuối cùng là 3 muỗng canh tương ớt. Mình trộn đều tất cả lên và để thịt được thấm đều gia vị ha. Mình sẽ ướp từ 15 đến 30 phút để sườn ngấm gia vị, rồi mình đem đi kho nha. Sườn đã ướp được 30 phút rồi. Bây giờ mình bắt đầu kho luôn nè. Cho vào nồi khoảng 1,5 muỗng dầu ăn. Dầu nóng thì mình cho tỏi và chỗ hành tím băm lúc nãy còn lại vào phi lên cho thơm. Sau đó thì mình cho sườn vào. Nhớ cho hết hỗn hợp nước ướp sườn luôn vào ha các bạn. Đảo đều lên. Mình tăng mức lửa trên trung bình nha các bạn. Khi thấy thịt săn lại như thế này là được rồi. Bây giờ mình cho 300ml nước dừa vào. Nó xăm xắp mặt thịt như thế này là được. Trong nước dừa đã có vị ngọt nên mình không phải nêm thêm đường nữa nha. Đảo đều lên một lần nữa và mình đậy nắp nồi lại. Mình nấu trong khoảng 3 phút cho thịt sườn nhanh mềm ha. Sau đó thì mình mở nắp nồi. Trộn đều lên. Và mình rim thịt trên lửa trung bình nhỏ cho đến khi nào lượng nước cạn sệt lại vừa đủ nha. Các bạn sẽ thấy thịt đang từ từ lên màu đẹp như nè. Nước kho rặc lại cỡ này là được rồi nè các bạn. Thơm lắm luôn các bạn ơi. Rắc một chút tiêu cho dậy mùi nữa nè. Và mình tắt bếp luôn nha. Vậy là mình đã hoàn thành xong món sườn kho tiêu cho bữa cơm chiều nay rồi. Rất nhanh và đơn giản luôn. Sườn non kho nóng hổi, lên màu nâu đỏ đẹp chưa nè. Dậy mùi thơm nghe thoang thoảng là thấy đói bụng liền luôn đó. Sốt kho có độ sệt nhất định cũng dễ áo lên miếng sườn hơn. Miếng sườn bóng bẩy, áo đều sốt kho không hề bị khô. Ăn cùng cơm nóng và kèm với dưa leo thì khỏi chê luôn nha. Để đổi món cho bữa cơm gia đình, hôm nay mình chia sẻ cùng các bạn món thịt kho đậu hũ dễ ăn và bắt cơm, phù hợp với cả người lớn và trẻ nhỏ. Với cách nấu và công thức gia vị của mình, nguyên liệu đơn giản có sẵn trong bếp nhà bạn. Bạn nào ít nấu ăn vẫn có thể làm ngon luôn. Nào chúng ta cùng vào bếp nhé. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi làm. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đậu hũ thì các bạn chọn đậu hũ đã chiên sẵn cho tiện ha. Chọn loại đậu mềm thơm để kho cho ngon nè. Mình cắt đậu ra thành từng miếng vuông như thế này. Để món thịt kho được ngon hơn đó, các bạn chọn thịt ba rọi hoặc là nạc vai, có cả nạc và mỡ sẽ mềm và không bị khô nha. Hôm nay mình chọn thịt ba rọi để kho nè. Mình mua về đó các bạn rửa với nước muối pha loãng. Sau đó đem rửa lại với nước cho sạch và để cho ráo nước. Các bạn cắt thịt thành từng miếng vuông nhỏ, cạnh khoảng hơn 1 cm. Cỡ như vậy là vừa nè các bạn, không lớn quá cũng không nhỏ quá nha. Cắt xong rồi mình cho qua thố để ướp luôn. Với 400g thịt mình sẽ ướp vào đây nửa muỗng cà phê muối, mình dùng muối hồng nha. 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng cà phê tiêu, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh nước màu đường, 1 muỗng canh hành tỏi băm. Trộn đều lên và mình để ít nhất là 15 phút cho thịt thấm gia vị. Bước cuối là kho thịt. Cho vào nồi 1 muỗng canh dầu và mình cho vào 1 muỗng canh hành tỏi băm, phi lên cho thơm.
Khi thấy hành tỏi săn lại và hơi chuyển vàng thì tiếp tục cho thịt đã ướp vào. Xào với lửa trung bình nha các bạn. Và mình xào cho gia vị nó thấm sâu vào thịt. Xào khoảng 5 phút nha. Thịt bây giờ đã săn lại như vậy là được rồi đó. Sau đó thì mình cho vào 150ml nước dừa và 150ml nước lọc. Các bạn có thể dùng hoàn toàn bằng nước dừa tươi cũng ngon, nhưng nhớ là giảm lượng đường ướp thịt lại nhé. Nêm vào 1 muỗng canh rưỡi nước mắm và nửa muỗng canh đường. Các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Đậy nắp khoảng 10 phút cho thịt nhanh mềm. Hạ lửa xuống dưới trung bình nha các bạn. Thỉnh thoảng thì các bạn mở nắp đảo nhẹ cho thịt ngấm đều gia vị ha. Bây giờ thì mình mở nắp ra, hạ lửa nhỏ kho cho đến khi cạn bớt ha. Các bạn thấy thịt bây giờ đã mềm và lên màu nâu đỏ thì mình cho vào vài trái ớt kho cùng cho thơm. Cho đậu hũ vào luôn nè. Và tiếp tục kho cho đậu hũ thấm sốt kho. Trở miếng đậu để đậu thấm đều ha. Kho thêm 10 phút nữa nha. Thịt bây giờ rất mềm và miếng đậu đã thấm và lên màu là được rồi. Mình cho đầu hành lá. Tắt bếp và mình rắc tiêu và hành nữa cho thơm nè. Thời gian kho khoảng từ 25 đến 30 phút đó các bạn. Rất nhanh gọn mà ngon lắm luôn. Mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Thịt lên màu nâu đẹp nè, mềm thơm, thấm sâu vị vừa vặn. Đậu hũ mềm, béo thơm, đậm đà hơn khi được kho cùng với thịt. Món này dễ ăn cơm và rất là bắt cơm đó nha. Có thể dùng kèm với dưa leo, cà chua hoặc là rau luộc đều ngon. Với cách làm và công thức gia vị của mình, bạn nào không thường xuyên nấu ăn cũng có thể kho được nồi thịt kho ngon cho gia đình mình nha. Chúc các bạn dùng cơm thật ngon miệng. Theo như thông lệ, năm nào mình cũng sẽ kho một nồi thịt kho tàu hột vịt truyền thống cho gia đình ăn Tết. Năm nay mời các bạn cùng mình vào bếp để kho một nồi thịt kho tàu ngon tuyệt, mềm rụt và chuẩn vị nhất có thể nha. Chúc các bạn một mùa xuân ấm áp tròn đầy cùng gia đình thân yêu nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để kho được nồi thịt ngon, khâu chọn thịt cũng khá quan trọng đó các bạn. Nên chọn thịt ba rọi rút sườn là ngon nhất nha. Lợi thế là nhờ cọng sườn bên trên được rút ra, nên phần thịt dày và có nạc nhiều, ăn sẽ đỡ ngán hơn thịt ba chỉ. Khi cắt ra cục thịt lớn, trông sẽ đẹp mắt hơn, bảo đảm tính thẩm mỹ khi bày mâm cỗ trong ngày Tết. Thịt này mình mua họ đã cắt sẵn ra như thế này rồi nè các bạn. Ở Mỹ thì mình khó tìm mua được miếng thịt vừa ý lắm. Mình nghĩ ở Việt Nam rất dễ tìm mua ha các bạn. Các bạn dùng muối chà đều lên phần da và dùng dao cạo thật kỹ nha. Sau đó thì mình rửa qua nước muối và giấm pha loãng, rồi mình rửa lại cho thiệt là sạch nha. Bây giờ mình cắt thịt thành từng miếng vuông hoặc là chữ nhật tùy ý nha các bạn. Đối với khổ thịt này, mình cắt khoảng 5 đến 6 cm là được ha. Cắt như vậy nè các bạn. Thêm khâu sơ chế nữa là trụng thịt, cho nước sôi vào nồi trụng cho nhanh ha. Cho thịt vào trụng trong 1 phút là được nha. Khi thịt bắt đầu sôi trở lại thì mình tắt bếp, vớt thịt ra, đem đi rửa lại một lần nữa và để cho ráo nước. Trước khi ướp thịt thì mình cắt hành cho vào cối nè. Rồi đến tỏi và khoảng 7 trái ớt tươi. Mình đã lấy hạt ra cho đỡ cay rồi đó.
Lượng ớt mình cho vô không hề bị cay đâu nha các bạn, yên tâm nhé. Nếu có ớt sừng loại cay ít thì các bạn dùng nha. Cho vô một chút nước cho dễ xay ha. Mình xay nhuyễn tất cả. Sau đó dùng rây hoặc là vải lược để vắt lấy phần nước. Nếu mình ướp luôn xác vào cũng được, nhưng nước kho sẽ bị đục không ngon nha các bạn. Còn xác này thì các bạn dùng để sử dụng cho món ăn khác ha. Thịt bây giờ cũng đã ráo nước rồi thì mình cho qua thố để ướp luôn nè. Với lượng thịt là 1,5 kg, mình sẽ ướp vào đây nửa muỗng canh muối khoảng 10 g. Mình dùng muối hồng nha các bạn. 2 muỗng canh đường 30 g. 1 muỗng canh nước màu đường. Nước màu này nhà làm nên không quá đậm và không bị đắng đâu. Mình có để link bên dưới phần mô tả, bạn nào cần thì vào tham khảo nha. 4 muỗng canh nước mắm. 3 muỗng canh nước hành, tỏi, ớt. Mình bao tay vào trộn và massage đều để thịt dễ ngấm gia vị nha. Thường thì kho thịt truyền thống mình không sử dụng bột nêm nha các bạn. Ngày xưa chưa có bột nêm, mẹ mình kho muối với nước mắm vẫn ngon nha các bạn. Cứ sau 15 phút thì các bạn trộn lên để thịt ngấm gia vị đều ha. Sau 30 phút thịt đã thấm rồi thì mình áp chảo thịt nè. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu. Sau đó mình cho thịt vào. Mình cho thịt vào đảo đều 4 mặt cho thịt săn lại và vàng nhẹ như vậy là được ha. Mình xếp thịt qua nồi để kho luôn nè. Còn nước ướp thịt thì mình đun sôi và cho vào nồi thịt luôn. Kế đến thì mình cho vào 1 lít nước dừa và 800 ml nước. Tiếp tục mình cho vào 2 củ hành tím và khoảng 5 tép tỏi để nước kho được thơm hơn. Mở lửa lớn cho nước nhanh sôi rồi mình hớt bọt cho sạch ha. Nêm vào đây 4 muỗng canh nước mắm ngon khoảng 60 ml. Mình dùng nước mắm Phú Quốc loại 30 độ đạm đó các bạn. Sau đó mình dùng một chiếc đũa gác lên thành nồi, đậy nắp hở như vậy, giúp nồi thịt không thoát hơi nước quá nhiều, nước thịt trong và thịt cũng nhanh mềm hơn. Đồng thời những miếng thịt nổi lên trên mặt sẽ không bị đen nha. Các bạn cũng có thể dùng lá chuối hoặc là giấy nến đậy lên mặt thịt cũng được luôn. Mình hạ lửa dưới mức trung bình và ninh cho thịt mềm. Sau 1 tiếng thì mình vớt hành tím và tỏi bỏ ra. Trứng mình đã luộc và bóc vỏ sạch rồi. Mình cho vào lúc này để tiếp tục kho chung nhé các bạn. Thêm sau 30 phút nữa, thịt cũng đã mềm và trứng cũng đã thấm. Mình thử nước kho. Theo mình rất là vừa. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình các bạn nhé. Lượng nước kho còn lại trong nồi khoảng 1/2 lượng nước ban đầu là được. Mình tắt bếp luôn. Chỉ sau 1 giờ 30 phút mình đã có được nồi thịt kho ngon lành cho cả nhà rồi các bạn. Mình dùng nồi gang trắng men nên nhanh mềm hơn là nồi bình thường. Nếu dùng nồi bình thường các bạn nên thêm thời gian kho ha. Nó mềm như ý là được nha các bạn. Các bạn nhìn có hấp dẫn chưa nè? Thịt mềm nhưng không bị rã, vẫn còn nguyên khối. Màu nâu đỏ đẹp mắt, không bị đen. Mùi rất thơm đặc trưng của thịt kho tàu. Vị mặn ngọt vừa vặn lắm các bạn. Thịt kho tàu ngày Tết thường ăn với cơm, với bánh tét, bánh chưng đều hấp dẫn. Nước thịt kho dùng để chấm với dưa giá, cải chua, rau sống, bánh tráng rất ngon, không bao giờ ngán luôn nha. Ngày xưa chưa có tủ lạnh, mẹ mình thường bảo quản bằng cách hâm lại mỗi ngày.
vì thế nước bị đậm màu, dễ bị mặn, thịt bị đen và quá rượu dễ ngán lắm. Giờ có tủ lạnh rồi, khi kho xong chờ nguội hẳn, các bạn cho vào từng hộp đầy kín, cho vào ngăn mát tủ lạnh. Khi ăn múc ra phần đủ dùng và quay lại trong lò vi sóng khoảng 3 phút là thịt ngon như mới luôn. Chúc các bạn và gia đình một năm mới hạnh phúc, sung túc và thành công. Hôm nay chúng ta cùng nhau làm món thịt kho măng nha các bạn. Món ngon dễ làm cho bữa ăn thường ngày. Ba rọi kho thì lúc nào cũng hấp dẫn. Thêm nguyên liệu măng tươi vào lại hợp vô cùng, vừa ngon mắt vừa ngon miệng. Thịt kho béo thơm được kết hợp với độ tươi giòn của măng rất đưa cơm. Nào chúng ta cùng bắt đầu nha. Trước hết các bạn tham khảo qua vài nguyên liệu đơn giản và liều lượng sau đây nha. Mình cho nước sôi vào nồi. Cho vào 1 muỗng cà phê muối và cho măng vào trụng để mình loại bỏ chất chua trong măng á các bạn. Măng này mình mua măng đã luộc sẵn rồi nha. Và mình đã ngâm măng với muối pha loãng và rửa sạch rồi. Các bạn trụng trong 1 phút là được ha. Xong rồi mình vớt măng ra. Rồi mình cho thịt vào trụng luôn. Thịt này mình cũng đã rửa sạch rồi nha các bạn. Mình trụng cũng 1 phút là được rồi nha. Mình vớt ra luôn ha. Tiếp theo mình xắt măng ra. Mình xắt khoanh đều nhau, độ dày khoảng 1 cm là được. Ăn sẽ giòn lắm đó các bạn. Đến đọt măng thì mình cắt dọc nó ra như vậy nè. Làm tương tự cho đến hết nha. Nếu mà bạn thích ăn măng nhiều hơn thì có thể thêm nha. Mình tiếp tục cắt thịt luôn nè. Mình xẻ dọc miếng thịt ra, bề ngang khoảng chừng 2,5 phân. Rồi mình cắt ngang lại thành từng miếng nhỏ, độ dày khoảng 1 cm. Thịt kho măng thì mình cắt nhỏ cho thịt nó nhanh mềm và thấm vị ha. Đồng thời độ dày nó tương đương với độ dày của măng thì nhìn sẽ đẹp mắt hơn nha. Cắt xong rồi thì mình cho qua tô để ướp luôn nè. Mình cho vào đây 1 muỗng cà phê hành tím băm, 1 muỗng cà phê đậu hành băm, nửa muỗng cà phê tỏi băm, 1,5 muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt. Bạn nào không quen dùng bột ngọt thì mình không cho vào nha. 2 muỗng cà phê nước mắm và một chút tiêu, khoảng 1/3 muỗng cà phê đó các bạn. Cuối cùng là 1 muỗng canh nước màu thắng từ đường, còn gọi là nước hàn đó. Rồi mình trộn đều lên cho thịt thấm gia vị nha. Mình đã từng chia sẻ cách làm nước màu này, cho màu đẹp và rất thơm, không bị đắng nên dễ dùng lắm, bảo quản được rất lâu nữa. Các bạn nên làm để sử dụng nấu ăn rất tiện. Mình có để link bên dưới phần mô tả của video này, các bạn có thể vào tham khảo nha. Mình để 20 phút cho thịt thấm nè. Trong khi chờ đợi thì mình sẽ xào măng là vừa ha. Cho vào chảo 1 muỗng canh rửa dầu ăn. Cho hành tím nè. Rồi đến tỏi. Mỗi thứ 1 muỗng cà phê nha các bạn. Phi lên cho hành nó thơm và nó hơi vàng thì mình nhanh tay cho hết măng vào xào lên. Lúc này thì mình nêm vào 1 muỗng cà phê hạt nêm nè, 1 muỗng cà phê đường, một chút tiêu. Trộn đều lên cho măng ngấm gia vị nha. Lúc này thì mình để ở mức lửa vừa nha các bạn. Công đoạn này thì giúp măng thơm hơn, thấm trước một ít gia vị nên lát nữa mình kho sẽ ngon hơn đó các bạn. Mình xào khoảng 2 phút là được nha. Mình tắt bếp và đổ măng ra đĩa. Các bạn lấy giấy bếp lau khô chảo và mình dùng lại cái chảo này luôn, kho cho nó tiện ha. Mình mở lửa vừa nè, cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Cho 1 muỗng cà phê hành tím, 1 muỗng cà phê tỏi vào. Phi hành và tỏi lên cho thơm. Tiếp tục thì mình cho thịt đã ướp lúc nãy vào.
xào lên cho thịt nó săn lại. Nước ướp còn lại đó mình cho vào luôn ha. Mình xào tiếp khoảng 4 đến 5 phút nữa cho thịt nó thấm đều gia vị nha. Bây giờ thì mình cho vào 300ml nước dừa. Các bạn có thay thế bằng nước hầm xương nè. Hoặc nếu không có nữa thì mình dùng nước bình thường cũng được ha. Lúc này thì mình sẽ nêm vào đây 2 muỗng canh nước mắm. Trộn đều và đậy nắp cho thịt nhanh mềm. Rồi mình giảm xuống mức lửa dưới trung bình một chút nha các bạn. Cứ sau mỗi 3 phút thì mình mở nắp và đảo đều thịt một lần nhé. Rồi mình tiếp tục đậy nắp lại. Sau khoảng 7 phút thì mình mở nắp ra luôn ha. Thơm quá. Lúc này thì thịt cũng đã mềm rồi đó. Rồi mình nêm thêm 1 muỗng cà phê đường và một chút bột ngọt cho đều vị. Bước này thì các bạn có thể nêm nếm theo khẩu vị riêng của gia đình mình ha. Muốn cho món kho có độ sánh và vị cay nhẹ thì mình cho thêm 1 muỗng canh tương ớt vào. Và cho hết măng vào. Trộn đều lên. Mình cho vài trái ớt vào luôn cho thêm màu sắc nè. Đậy nắp lại và tiếp tục rim với lửa nhỏ. Sau 6 phút thì mình mở nắp ra. Lúc này măng đã thấm nước kho. Và mình rim thêm 2 phút nữa cho nước sốt nó sánh lại một chút nữa là được rồi ha. Rắc một ít hành lá cho thêm màu sắc nè. Và thêm một ít tiêu nữa cho dậy mùi thơm. Tổng cộng thời gian kho khoảng 20 phút đó các bạn. Vậy là mình đã hoàn thành xong món thịt kho măng. Món này tuy dân dã nhưng không kém phần hấp dẫn và hao cơm lắm đó nghe. Mình dùng cơm nha, mời các bạn. Nước kho hơi sánh. Măng giòn thấm nước kho vừa ăn. Vị béo béo từ mỡ heo ngấm vào, rất ngon. Mình thích ăn măng hơn đó các bạn. Có thể ăn nhiều mà không bị ngán luôn. Thịt thơm, mềm, màu nâu đẹp. Món ăn có vị cay nhẹ, kích thích vị giác. Chúc các bạn kho và thưởng thức thật ngon cùng gia đình nha. Nhớ đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới trên kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.